Xin chào tất cả các bạn, chào mừng đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Sau một số những video mình làm về nấu ăn, về tập thể dục và về tình bạn, thì hôm nay mình đã quay trở lại với một video về tiếng Anh đây. Trong những ngày qua thì mình có suy nghĩ đến một vấn đề mà mình nghĩ là tất cả chúng ta ai cũng đã từng có cái trải nghiệm này. Đó là làm sao để có thể nói với người đối diện những điều mà bạn mong muốn nhưng không có vẻ là ra lệnh hoặc yêu cầu. Tại vì nhiều khi á, mình đi chơi cho một nhóm bạn chung chẳng hạn, hoặc là mình đang nói chuyện với sếp chẳng hạn, hoặc là mình đang nói chuyện với khách hàng chẳng hạn, mà mình nói những câu như là tôi muốn như thế này, tôi muốn như thế kia, tôi muốn thì nghe nó giống như là mình đang ra lệnh, mình đang yêu cầu và mình đang không có tôn trọng cái ý kiến của người đối diện, thì nó thật sự là nó không có phù hợp. Vậy thì làm sao chúng ta có thể nói chuyện với người đối diện, giao tiếp với họ cái điều mà mình mong muốn mà không có vẻ gì là mình đang yêu cầu hoặc là ra lệnh? Cái này khó đúng không? Các bạn đã nghĩ ra được giải pháp chưa? Nếu chưa thì các bạn hãy xem đến hết video ngày hôm nay nhé. Bởi vì mình sắp chia sẻ với các bạn 7 cách khác nhau để nói câu I want, tôi muốn, mà không có vẻ là ra lệnh hoặc là yêu cầu người khác. Nhưng mà trước hết, đừng quên cho video này một nút like và subscribe kênh YouTube của mình nha. Đầu tiên á, chúng ta hãy thử tưởng tượng xem nếu như một ngày á, chúng ta phải nghe rất nhiều câu I want từ người khác thì chúng ta sẽ cảm thấy như thế nào? I want you to fix the car. I want you to finish this report by 3 p.m. I want you to go to the supermarket. I want you to buy strawberry for me. I want you to clean this table for me. I want you to make dinner. I want you to make lunch. I want you to take me to work. Eo ơi, một ngày mà mình phải nghe từng đó câu I want từ người khác thì chắc là mình phát rồ mất. Mình sẽ cảm thấy là mình không có được tôn trọng, mà mình cảm thấy là mình đang bị ra lệnh, đang bị yêu cầu, và mình sẽ cảm thấy rất là bức bối trong người luôn á. Cho nên là mình nghĩ là chúng ta nên đặt bản thân mình vào người đối diện khi mà chúng ta giao tiếp, để mà giao tiếp phù hợp hơn mà vẫn truyền tải được cái thông điệp mà chúng ta muốn nói. Giống như là mình vừa mới ví dụ lúc nãy á, nếu như mà bạn nói quá nhiều câu I want thì có thể là bạn không có cái ý ra lệnh hoặc là yêu cầu, nhưng mà người đối diện họ vẫn có cái cảm giác đó, họ vẫn có cái cảm giác là không có được tôn trọng. Cho nên ngay bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn 7 cách để nói câu I want trong tiếng Anh mà không làm cho người khác cảm thấy bị ức chế. Cách đầu tiên mà các bạn có thể sử dụng đó là dùng câu I could really do with. Cái này nó hơi dài đúng không? I could really do with. Nó hơi mang cái ý nghĩa là I need, nhưng mà cũng có mang một chút ý nghĩa là I want. Nói chung là giống như là vừa cần vừa muốn vậy đó chứ không nhất thiết là muốn không. Nói chung là câu này được sử dụng theo cả hai nghĩa đều được. I could really do with thì cái ngữ cảnh để sử dụng cái câu này á, là giống như là mình có một cái vấn đề gì đó, mình có một cái trường hợp nào đó, mình có một cái situation là một cái tình huống, thì mình có thể nói cái câu này mang một cái ý nghĩa là tôi biết là tôi cần và tôi muốn cái gì để mà tôi có thể sửa chữa, để mà tôi có thể giải quyết được cái tình huống, cái vấn đề này. Mình nói một cái ví dụ mà mình hay gặp nhất ở chỗ làm, đó là mọi người thường hay nói với nhau cái câu là I could really do with a coffee right now. Có nghĩa là trời ơi, bây giờ kiểu như là quá stress rồi, quá căng thẳng rồi, cần một cái ly cà phê ngay bây giờ để mà bình tĩnh lại, để mà có thể suy nghĩ được thấu đáo hơn. Nói chung là mọi người rất là thích uống cà phê. Cho những bạn nào mà chưa biết thì Melbourne rất là nổi tiếng về cà phê Melbourne rất là ngon. Tất cả mọi người ở đây hầu như là đều nghiện uống cà phê luôn á. Tại vì cà phê giống như cà phê kiểu Tây á, pha với lại sữa tươi á, chứ không phải kiểu cà phê sữa đặc như là ở Việt Nam mình. Nhưng mà cà phê ở Melbourne rất là nổi tiếng và rất là ngon. Nếu như bạn nào có dịp sang Melbourne thì nhớ thử cà phê ở đây nha. Thôi quay trở lại chủ đề chính đi. Nếu mà mọi người kiểu như là bị stress quá hoặc là bí ý tưởng rồi á, thì mọi người đều muốn uống một ly cà phê. Thì thay vì nói cái câu là I want a coffee right now, mọi người sẽ nói cái câu là
I could really do with a coffee right now. Có nghĩa là tôi vừa cần mà tôi vừa muốn một cái ly cà phê để mà tôi có thể vực dậy tinh thần. Hoặc là ví dụ như là cái áo của em trai mình bị dơ, chị muốn em đi giặt cái áo này đi, chị muốn cái áo này phải được giặt trong hôm nay nha. Thì nó rất là kỳ đúng không? Tại vì đâu phải áo của mình đâu mà mình ra lệnh mà mình yêu cầu. Cho nên mình có thể dùng cái câu là This shirt could really do with a wash. Có nghĩa là cái áo này cần được giặt đó. Thì nó sẽ không có mang cái hơi hướng là mình yêu cầu ra lệnh, không phải là mình muốn, mà là cái áo này cần được giặt, cái áo này muốn được giặt. Thì nghe nó sẽ dễ chịu hơn nhiều đúng không? Cách thứ hai mà các bạn có thể sử dụng đó là dùng câu I feel like. I feel like thì nó rất là nhẹ nhàng, rất là dễ thương đúng không? Nên mình nói ra là mình cũng cảm thấy nó nhẹ nhàng nữa. Thì cái câu I feel like này là cái câu yêu thích của mình, là cái câu mà mình thường xuyên sử dụng luôn. Mình nói ví dụ như là trong một nhóm đi ăn chung với nhau mà ví dụ như người thích ăn đồ Hàn, người thích ăn đồ Nhật, người thích ăn đồ Ý, người thích ăn đồ Việt gì đó, thì nói chung là nó rất là khó. Cho nên là cái câu I feel like này nó sẽ là một cái câu cứu cánh cho các bạn để có thể nói với những cái người bạn trong nhóm là bạn muốn ăn món gì nhưng mà không có vẻ gì là bạn đang ra lệnh hoặc là yêu cầu cái nhóm bạn của mình cả. Thì mình nói ví dụ như bạn có thể nói là I feel like Korean today. Do you want Korean? Thấy không? Nghe nó nhẹ nhàng, nó tình cảm hơn nhiều so với cái câu là I want Korean today. I want Korean. Nothing else. Thì chắc là mình nói cái câu I want tới xong thì chắc không có ai chơi với mình nữa quá. Hoặc là ví dụ như các bạn làm việc nhóm chẳng hạn, nhưng mà bạn đang làm cái việc A mà cái người trong nhóm cứ bắt bạn phải làm cái việc B, mà bạn muốn làm cho xong việc nào ra việc đó, bạn muốn làm xong cái việc A trước rồi bạn mới làm tới cái việc B, mà bây giờ không lẽ lại cãi nhau, chung một nhóm cơ mà, tại sao chúng ta phải cãi nhau? Các bạn có thể nói với cái người đó sử dụng cái câu I feel like để mà không có mang cái tính chất là bạn đang bực bội, đang ra lệnh, đang yêu cầu gì cả. Các bạn có thể nói là I feel like finishing project A first, then I'll start with project B. Có nghĩa là tôi nghĩ là tôi cảm thấy là chắc là tôi sẽ làm cho xong cái project A, xong rồi tôi sẽ bắt đầu làm cái project B. Đúng không? Thì nghe nó rất là nhẹ nhàng nhưng mà cái người kia họ vẫn hiểu được cái dự định, cái quyết định của bạn là bạn muốn làm cho xong cái project A trước rồi bạn mới làm tới cái B. Thì chẳng phải cái câu I feel like này nó vừa cứu các bạn khỏi một cuộc cãi nhau không cần thiết hay sao? Cho nên các bạn thấy không, cái câu I feel like này là cái câu yêu thích của mình, là cái câu mà mình hay sử dụng nhất luôn á. Cách thứ ba mà mình có thể dùng đó là dùng cái câu I'm in the mood for. Có nghĩa là tôi có cái tâm trạng, tôi có cái nhã hứng, tôi có cái hứng thú để mà làm cái này cái kia. Thì cái câu này là một cái câu thay thế rất tốt cho cái câu I want. Tại vì cái câu này nó mang một cái tính chất là vui vẻ, cởi mở, không có quá nhiều áp lực, kiểu cũng hơi giữa 50-50 là có cũng được, không có cũng không sao á. Cho nên là cái người đối diện họ sẽ cảm thấy bớt áp lực và họ có thể là họ sẽ cho các bạn những cái lựa chọn khác nữa. Mình nói ví dụ như là các bạn đi xem phim và có rất là nhiều lựa chọn ngoài rạp phim mà các bạn có thể xem đúng không? Thì các bạn có thể sử dụng cái câu này vừa giống như là một cái kiểu là em muốn xem phim này, anh muốn xem phim này, nhưng mà không có đặt quá nhiều áp lực đối với cái người kia, và cũng có vẻ là các bạn chịu mở lòng cho một cái option thứ hai, một cái lựa chọn thứ hai, chứ không nhất thiết phải là cái bộ phim này. Thì các bạn có thể nói là I'm in the mood for romantic movie tonight. Có nghĩa là anh đang có tâm trạng, em đang có tâm trạng để xem một bộ phim tình cảm lãng mạn vào tối nay. Hoặc là I'm in the mood for action movie today. Có nghĩa là anh đang có tâm trạng để xem mấy bộ phim hành động tối nay nè, em có muốn xem không? Hoặc là các bạn nữ mà xem phim xong và muốn rủ người yêu đi uống trà sữa hay gì đó, mà không có muốn là phải nói huỵch toẹt ra là em muốn đi uống trà sữa, thì các bạn có thể dùng cái câu là I'm in the mood for bubble tea. Thì đương nhiên là cái người kia họ sẽ biết và họ sẽ dẫn bạn đi uống trà sữa đúng không? Mà cái câu thì nghe rất là nhẹ nhàng, rất là tình cảm, không hề mang một tính chất yêu cầu hoặc là ra lệnh một tí nào cả. Cho nên là các bạn có thể sử dụng cái câu này một cách linh hoạt, mang một cái hơi hướng là nó vui vẻ, thoải mái, không có gây áp lực đối với người kia. Cái thứ tư mà các bạn có thể nói đó là dùng câu I really fancy.
có nghĩa là tôi thật sự yêu thích, tôi thật sự thích. Nói chung là cái câu này nó cũng nhẹ nhàng, tình cảm, mà nó cũng hơi mang một cái ý nghĩa là nếu như mà không có thì chắc cũng không sao đâu, chứ cũng không đến nỗi là nhất định khăng khăng là phải được. Thì mình nói là ví dụ như là trời rất là lạnh mà mình đến nhà một ai đó chơi mà người ta mời nước mình, thì mình có thể dùng cái câu là I really fancy for a cup of tea, có nghĩa là tôi thật sự rất thích có một ly trà ngay lúc này. Thì các bạn thấy không, cái câu này nó rất là phù hợp và nó rất là lịch sự, nó không mang một cái ý nghĩa là yêu cầu hay ra lệnh cái người chủ nhà, mà mình nói như vậy giống như là mình chỉ đang đề nghị, mình chỉ đang nêu cái cảm giác của mình thôi. Thì cái người chủ nhà họ biết và họ sẽ mang trà cho mình thay vì mang một ly nước lọc chẳng hạn. Thì cái câu này các bạn có thể sử dụng trong những cái ngữ cảnh tương tự như cái câu trước, đó là I'm in the mood for, câu thay thế cái câu I want một cách rất là dễ chịu, một cách rất là lịch sự. Cái thứ 5 mà mình muốn nói tới nghe có vẻ hơi bạo lực một chút, nhưng mà không phải đâu. Đó là câu I would kill for, có nghĩa là ôi thèm đến chết mất. Kiểu như tôi rất muốn điều đó, tôi giống như là tôi sẽ bằng mọi giá để mà có được cái điều đó đó. Cái câu I would kill for này thậm chí là nó còn mạnh hơn cả cái câu I want nữa. Thì cái câu I would kill for này mình hay sử dụng trong trường hợp là mình đói bụng. Mình biết là nghe nó rất là mắc cười đúng không? Nhưng mà ngay trước cái giờ ăn trưa á, thì thường mình và những người đồng nghiệp sẽ bắt đầu bàn với nhau là hôm nay ăn cái gì. Thì cái lúc đó là mình đã đói bụng lắm rồi, cho nên là mình sẽ nói cái câu là I would kill for a bowl of rice, có nghĩa là ôi bây giờ nhất định chắc chắn là phải đi ra ăn một tô cơm, chứ mà đói quá rồi, kiểu như vậy đó. Thì cái câu I would kill for mang ý nghĩa là ôi tôi chắc chắn, tôi rất là muốn cái đó, kiểu như trong đầu tôi bây giờ chỉ có cái đó thôi, không có cái gì khác nữa hết trơn á. Cách thứ 6 mà mọi người có thể sử dụng đó là dùng câu I'm dying for. I'm dying for thì cũng giống như I would kill for vậy đó, nghe nó hơi bạo lực và nó hơi mạnh mẽ quá mức đúng không? Thì cái câu I'm dying for hoặc là I'm dying to có nghĩa là tôi muốn đến chết đi được ấy, tôi bây giờ chỉ muốn như thế thôi, không muốn một cái gì nữa hết. Cho nên cái câu này á, mình thấy mọi người hay sử dụng khi mà bị kẹt xe đó, bị kẹt xe cứng ngắc ở trên xa lộ mấy tiếng đồng hồ, xe thì cứ nổ, bụng thì đói cồn cào, xong rồi mình thì sau một ngày đi làm mệt mỏi nữa. Cho nên lúc đó thì thật sự là I'm dying to go home now, có nghĩa là ôi tôi chỉ muốn được về nhà thôi, tôi không muốn một điều gì trên đời nữa hết. Hoặc là mình còn nhớ là cái đợt lockdown, tức là cái đợt bị cấm ra ngoài lần trước á, cách đây khoảng mấy tháng ở Melbourne á, xong rồi chính phủ mở cửa lại cho người dân sinh hoạt lại bình thường. Thì mình đã nói với Lola là I'm dying for Japanese food, có nghĩa là ôi thèm đến chết mất thôi, rất là thèm ăn đồ Nhật, rất là thích ăn đồ Nhật. Mà cái lúc mà Melbourne lockdown là bị cấm cửa ra ngoài thì mình không thể mua được cái món đồ Nhật ở cái tiệm đồ Nhật mà mình yêu thích á. Cho nên cái việc đầu tiên sau khi chính phủ mở cửa lại thì mình đã nói với Lola đó là I'm dying for Japanese food, là Lola biết là mình muốn ăn đồ Nhật ở cái tiệm mà bọn mình cùng thích, cho nên là chúng mình đã đi đến đó và ăn đồ Nhật tại vì rất là thèm. I'm dying for mà. Cách thứ 7 cũng là cách cuối cùng mà mình muốn nói tới, đó là dùng câu I'm up for. I'm up for không có nghĩa là tôi đi lên đi xuống gì đâu nha. Câu này á, thì giống như là mình để cho cái người kia họ được quyết định, nhưng mà mình cũng nói ra cái ý của mình. Thì nếu như người ta quyết định theo cái ý của mình thì mình rất là vui sướng, rất là hạnh phúc, nhưng mà mình cũng không có đặt quá nhiều cái áp lực lên họ. Thì cái câu I'm up for này nó cũng rất là nhẹ nhàng, nó không có áp lực một cái gì cả, cho nên là người nghe thì họ cũng sẽ cảm thấy nhẹ nhõm một phần nào. Mình nói ví dụ cái câu I'm up for này, bạn có thể nói như là I'm up for hiking this weekend, what do you think? Có nghĩa là tôi đang muốn là cuối tuần này mình đi leo núi một chút, bạn nghĩ như thế nào? Thì I'm up for hiking this weekend có nghĩa là tôi muốn đi leo núi cuối tuần này, nhưng mà vẫn hỏi cái ý kiến của người kia là họ muốn như thế nào, what do you think? Nếu như mà người kia họ cũng thích thì mình rất là vui sướng hạnh phúc, hai người cùng đi. Còn nếu như mà người kia họ không muốn thì mình cũng không có áp lực gì hết, mình cũng thoải mái dễ chịu. Cho nên cái câu I'm up for này nó rất là nhẹ nhàng, nó không có mang cái tính chất là nhất định phải đạt được.
thì mình nghĩ là sẽ dễ chịu cho cả hai bên. Vậy là mình vừa mới chia sẻ với các bạn 7 cách khác nhau để nói câu I want. Các bạn có thể linh hoạt để mà sử dụng 7 cái cách mình đã nêu trên để thay thế cho cái câu I want hoặc là I want to, để mà có thể ứng dụng trong những cuộc hội thoại bằng tiếng Anh, để người đối diện người ta cảm thấy thoải mái và dễ chịu khi mà giao tiếp với bạn, mà vẫn hiểu được cái nội dung, cái thông điệp mà bạn muốn truyền tải. Nhưng mà cũng có khi chúng ta cần phải sử dụng câu I want, đúng không nè? Mình hy vọng là các bạn thích video này và những nội dung mà mình vừa mới chia sẻ trên sẽ giúp cho các bạn nâng cao được trình độ tiếng Anh của mình, cũng như là thêm phần tự tin khi mà giao tiếp bằng tiếng Anh trong công việc cũng như là trong đời sống hàng ngày. Hãy cho mình biết là những câu nào các bạn yêu thích và sẽ sử dụng hoặc là đang sử dụng nhé. Mình cũng rất là muốn biết. Và nếu như là có bạn nào biết thêm những câu khác để nói câu I want thì cũng comment ở dưới cho mình biết luôn nha, để mà mình có thể học hỏi thêm. Nếu như mà bạn nào chưa like thì hãy nhanh chóng ấn một nút like cho video này, cũng như là subscribe kênh YouTube của mình để theo dõi những video tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Xin chào.